Đã là người Việt Nam chắc chắn là bạn đã từng ăn phở. Phở không chỉ là món ăn mà phở còn được công nhận như một di sản văn hóa. Phở là món ăn chỉ có tại Việt Nam. Năm 2017, Việt Nam đã chính thức công nhận ngày 12 tháng 12 hàng năm là ngày của phở để tôn vinh món này. Và từ đó hàng năm, sự kiện ngày của phở được tổ chức rộng rãi, thu hút sự chú ý không chỉ tại Việt Nam mà còn với nhiều nước ở trên thế giới. Hay năm 2024, phở kiểu Hà Nội và Nam Định được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia của Việt Nam, khẳng định giá trị văn hóa của món ăn này. CNN nổi tiếng đã xếp phở là một trong những món ăn ngon nhất trên thế giới. Ngoài ra, phở còn được Travel của Canada xếp hạng trong top 10 món ăn ngon nhất thế giới vào năm 2022 với lời khen ngợi về sự đa dạng và hương vị độc đáo. Phở không chỉ được bán ở Việt Nam, phở còn được bán ở nhiều nước trên thế giới. Bất kỳ nơi nào có người Việt Nam, nơi đó sẽ có phở. Thậm chí có những nơi không có người Việt Nam thì nơi đó vẫn có phở. Vì sao phở lại là một món ăn đặc biệt đến như vậy? Nhà văn Thạch Lam viết trong cuốn Hà Nội 36 phố phường như sau. Phở là một thứ quà đặc biệt của Hà Nội. Không phải chỉ riêng Hà Nội mới có, nhưng chính là vì chỉ ở Hà Nội mới ngon. Phở ngon phải là phở cổ điển, nấu bằng thịt bò, nước dùng trong và ngọt, bánh dẻo mà không nát, thịt mỡ gầu giòn chứ không dai, chanh ớt với hành tây đủ cả. Rau thơm tươi, hồ tiêu bắc, hạt chanh cốm gắt, lại điểm một ít cà cuống, thoảng nhẹ như một nghi ngờ. Vào những năm 1940, phở đã rất phổ biến ở Hà Nội. Đó là thứ quà ăn suốt ngày của tất cả các hạng người, nhất là công chức và thợ thuyền. Người ta ăn phở sáng, ăn phở trưa và ăn phở tối. Nhưng bạn có biết nguồn gốc của món phở từ đâu mà có hay không? Một trong những tài liệu đầu tiên nhắc đến phở là cuốn từ điển Hán Việt Nhật Dụng Thường Đàm của Phạm Đình Hổ, biên soạn vào năm 1827. Trong mục thực phẩm, cụm từ chữ Hán Ngọc Tô Bích được chú thích bằng chữ nôm là bánh phở bò. Phở như ngày nay được cho là đã ra đời và thịnh hành vào những năm đầu thế kỷ 20. Hà Nội hay Nam Định là địa phương thường được cho là xuất xứ của phở. Ở Nam Định, phở có nguồn gốc từ làng Vân Cù, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, nổi tiếng với dòng họ Cổ, đã mang phở từ khắp nơi đi sinh cơ lập nghiệp. Món phở được tin là bắt đầu phổ biến trong bối cảnh hình thành nhà máy dệt Nam Định. Phở cũng xuất hiện ở Hà Nội trong những năm đầu thế kỷ 20. Đây cũng được biết đến là nơi đã làm cho món ăn này trở nên nổi tiếng. Tuy nhiên, một số nhà văn, nhà thơ và nhà sử học đều nghiên cứu và thống nhất cho rằng phở xuất hiện đầu tiên tại Ô Quan Trưởng Hà Nội bởi thời gian Pháp thuộc địa. Ô Quan Trưởng là nơi tập kết xương bò bỏ đi không dùng tới. Người dân đã dùng để ninh và tạo ra món phở từ đó. Có người thì nói rằng món phở bắt nguồn từ một món ăn Quảng Đông mang tên là ngưu nhục phấn. Cũng có giả thiết khác cho rằng phở có nguồn gốc từ phương pháp chế biến món thịt bò hầm của Pháp, đọc là pot-au-feu, kết hợp với các loại gia vị và rau thơm trong ẩm thực Việt Nam. Cũng có ý kiến cho rằng phở vốn bắt nguồn từ món sáo trâu, dùng sợi bún của Việt Nam, sau được biến tấu thành món sáo bò và không dùng sợi bún nữa mà lại dùng bánh cuốn. Tên khai sinh của phở không được sử liệu ghi nhận chính thức. Các cuốn tự điển Việt như Từ điển Việt Bồ La của Alexander Roth xuất bản vào năm 1651 không có từ phở. Từ điển Huỳnh Tịnh Của, từ điển Gannibrel cũng không thấy xuất hiện từ phở. Đây là những cuốn từ điển được xuất bản vào cuối thế kỷ 19. Nói về phở thì có một vài trường phái: phở Hà Nội, phở Nam Định, phở Sài Gòn và thậm chí là cả phở Gia Lai. Ở Hà Nội, phở là một món ăn đặc biệt. Phở được dùng riêng như là một món ăn sáng, ăn trưa hoặc tối. Nước dùng của phở được làm từ nước ninh của xương bò, xương cục, xương ống và xương vè. Thịt dùng cho món phở có thể là bò hoặc gà. Bánh phở phải mỏng và dai mềm. Gia vị phở là hành lá, hạt tiêu, giấm ớt, lát chanh thái. Từ thời Pháp thuộc, phở Hà Nội xuất hiện đầu tiên dưới hình thức phở gánh. Đó là những người bán phở dạo. Trên đôi quang gánh của họ, một bên là thùng hàng tự chế có đủ nguyên liệu để chế biến món phở và bát, đĩa, đũa, thìa. Bên kia là nồi nước dùng được đặt trên một bếp than. Trước năm 1980,
Những gánh phở như vậy đã đi khắp các hang cùng ngõ hẻm của Hà Nội, với những tiếng giao quen thuộc của nền văn hóa ẩm thực về đêm của Hà Thành. Ngày nay khi xã hội phát triển, quán ăn nhiều lên thì phở gánh ngày ít xuất hiện. Trong số đó có phở bưng hàng trống là vẫn còn nổi tiếng. Từ những năm 1960 đến những năm 1990 của thế kỷ 20, vì nhiều lý do, nhất là khâu quản lý hành chính về bao cấp lương thực, thực phẩm, tại Hà Nội và nhiều tỉnh phía Bắc xuất hiện phở không người lái, loại phở chỉ chan nước dùng mà không có thịt, trong các cửa hàng mậu dịch quốc doanh. Chất lượng phở quốc doanh ở các cửa hàng hoàn toàn phụ thuộc vào tay nghề hạn chế của nhân viên không chuyên, nhưng có rất nhiều sáng kiến. Họ biến tấu các loại gia vị, cách nấu nước dùng theo những gì họ có hoặc họ kiếm được trong hoàn cảnh thiếu đủ thứ. Một sáng kiến của thời kỳ này là phở không người lái, ăn với bánh mì hoặc là cơm nguội. Cũng từ thời bao cấp, ở Hà Nội, người ta thường có thói quen cho thêm nhiều mì chính vào nước dùng. Phở Hà Nội cũng được ăn kèm với những miếng quẩy nhỏ, nhưng đã mất đi trong thập kỷ 60 cho đến giữa thập kỷ 80 trong giai đoạn khó khăn. Cùng với thời đổi mới từ thập kỷ 90, phở đã phong phú hơn và quẩy đã trở lại trong bát phở Hà Nội. Hàng phở đầu tiên của người Việt ở Hà Nội từ hàng gánh chuyển sang bán trong cửa hàng được cho là phở Cát Tường phố Cầu Gỗ đầu thế kỷ 20. Ở Hà Nội ngày nay, có nhiều quán phở đã lưu truyền qua 2 đến 3 thế hệ. Các thương hiệu phở gia truyền nổi tiếng được nhiều người biết đến có thể kể đến như phở Bát Đàn, phở Mặn Gầm Cầu, phở Sướng, phở Vui, phở Nhớ, phở Thin Bơ Hồ, phở Thin Lò Đúc. Nhiều hàng phở treo biển, phở gia truyền Nam Định, đặc biệt với những người thuộc dòng họ Cổ, cũng góp phần không nhỏ vào danh sách các cửa hàng phở nổi tiếng ở Hà Nội. Quán phở Nam Định ở Hà Nội thường tương đối rộng rãi, bán đủ các biến thể của phở, ví dụ phở nước, phở xào, phở trộn, phở tái lăn, lại thêm cả cơm rang và mì xào. Phở bò Nam Định là một món ăn phổ biến của Nam Định. Phở Nam Định cũng có những đặc điểm chung như phở ở các vùng khác, gồm bánh phở, nước phở, thịt bò hoặc thịt gà và một số gia vị kèm theo, nhưng lại mang cái khác toàn diện mà khó có thể nhầm lẫn được. Bánh phở Nam Định là loại đặc biệt với sợi nhỏ, ngon và mềm, khác với sợi bánh của vùng khác. Thịt bò được thái mỏng và đập dập, nhúng và vớt trong khoảng thời gian phù hợp nên ăn mềm mà vẫn giữ được độ tươi ngon và dinh dưỡng của thịt. Và nếu nói đến nước thì mang tính gia truyền. Những người làm phở thường giấu kín bí quyết pha chế nước của mình và chỉ truyền cho thế hệ sau trong gia đình mà thôi. Phở gia truyền ở Nam Định chủ yếu có nguồn gốc từ Hoa Kiều ở làng Giao Cù và từ họ Cồ ở làng Vân Cù, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực. Sau đó được truyền ra các làng bên cạnh nhưng đã được chế biến, không còn mang nét nguyên vẹn như ngày xưa và thêm một số phụ gia. Vào thập niên 50, người Nam Định đã mang món phở ra Hà Nội và bán theo xe đẩy. Từ giữa những năm 60 đến trước những năm 90 của thế kỷ 20, vì nhiều lý do ở khâu quản lý hành chính, bao gồm về lương thực, thực phẩm, phở Nam Định đã vắng bóng ở những địa phương khác. Nhưng từ những năm 90 trở lại đây, phở Nam Định hồi phục trở lại và ngày càng phát triển mạnh. Hiện nay, dân làng thuộc làng Vân Cù, Giao Cù và các làng lân cận đi khắp nơi từ Bắc vào Nam mở các quán phở để kiếm kế sinh nhai và gìn giữ một món ăn ngon của người Việt. Thế là phở bắt đầu vào Nam. Phở vào Nam từ Bắc Bộ, xâm nhập vào Trung Bộ giữa thập niên 1950 sau sự thất bại của người Pháp ở Đông Dương và Việt Nam bị chia thành hai miền. Người Việt Nam ở phía Bắc di cư vào miền Nam năm 1954 mang theo món phở và phở đã bắt đầu có những sự khác biệt. Tại miền Nam, nhất là tại Sài Gòn xưa, thịt bò trong phở thường được bán theo 5 kiểu: chín, tái, nạm, gầu, gân. Ngoài ra còn có một chén nước béo là nước mỡ của xương bò để riêng nếu mà khách muốn. Nước lèo là nước dùng, thường không được bỏ mì chính như ở Hà Nội và có màu hơi đục, không trong như phở Bắc, đôi khi ngọt hơn, béo hơn và nấu bằng xương gà, thêm con khô mực hoặc củ hành nướng và gừng nướng. Gia vị ăn với phở Nam thì thường phải đi kèm với các loại gia vị như là tương đen, tương ớt, chanh, ớt sừng sắt miếng, sa tế, tiêu, đôi khi có ớt xay. Một rổ hoặc một đĩa rau sống gồm có ngò gai, húng quế, sau còn thêm những loại rau khác. Và một đĩa rau trụng riêng gồm có giá, đôi khi ăn sống và cả đầu hành nữa. Ngoài ra còn có một trường phái gọi là phở Gia Lai.
Phở khô Gia Lai là một trong những đặc sản của vùng Tây Nguyên. Món ăn nổi tiếng Gia Lai Buôn Mê Thuột rất được người Tây Nguyên ưa chuộng. Điểm lạ của món ăn đó là nước phở và bò viên hoặc bò để riêng và sợi phở để riêng. Khi ăn có thể trộn với tương ớt và nước tương để ăn kèm. Sau khi trộn đều với nhau thì nhìn sợi phở trở nên rất bắt mắt và dậy mùi. Khi nhìn thì sợi phở sẽ giống như sợi hủ tiếu, nhưng với hương vị của nước nấu phở và bò viên đậm đà chắc chắn sẽ đem lại cho thực khách ấn tượng không phai khi đến với vùng đất Tây Nguyên. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Còn bây giờ, phải đi làm một bát phở.